Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại. Thì hôm nay mình sẽ nói về một vấn đề rất nhiều người quan tâm. Đấy là thủ cầu là một điểm yếu của rất nhiều anh em phong trào và muốn cải thiện cái điểm yếu đấy. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người là cách làm thế nào để thủ cầu tốt hơn trong đánh đôi. Về đầu tiên, một điều rất quan trọng trong quả thủ theo đánh đôi này là mọi người chân đứng như nào. Thì đây, mọi người chân rộng, trụ, mọi người cố gắng trụ nhá, bằng mũi chân và trọng tâm hạ thấp xuống. Và mọi người không nên đứng chết như này. Tại vì mọi người trụ mũi chân tại vì sao? Tại vì đối thủ có thể cắt, đập. Chứ mọi người mà đứng nguyên bằng cả bàn chân này, khi đối thủ mà cắt đấy thì mọi người không lên được. Thì mọi người phải trụ bằng mũi chân này. Đấy, khi được cắt thì mọi người có cái đà để bước lên luôn. Còn khi mọi người mà đứng thẳng như này, trụ bằng gót chân như này thì lên mọi người sẽ phải kiễng lên rồi mọi người mới bật ra được. Đấy. Thì trong quả trụ đây, mình đứng ngang cho mọi người dễ nhìn. Đây, trọng tâm hạ xuống, trọng tâm ở giữa nhá. Chứ mà cũng không lệch cái bên này và không lệch cái bên này. Mà trọng tâm mọi người hạ ở giữa hai chân, trụ bằng mũi chân. Về cầm vợt thì mọi người cầm vợt thủ sẽ là chuẩn bị luôn như cầm mặt ve ấy. Tại vì sao? Tại vì khi cầm mặt ve mọi người có thể bao quát được nhiều hơn. Khi cầm mặt ve mọi người phải đánh đây, sang bên này mọi người có thể đánh như này. Khi mọi người cầm thủ mặt phải ấy, thì mọi người chỉ có thể đánh được bên này thôi. Còn khi cầu sang mặt này thì mọi người không thể nào mà xoay phải mọi người đánh được. Đấy, vì thế là khi thủ mình sẽ cầm mặt ve. Và mọi người cầm vợt thì đừng nên cầm dài quá. Mọi người nên cầm vào giữa hoặc cầm lên hơi lên trên một tí cũng được. Đấy là tùy mọi người thích cầm như nào cũng ok hết. Đấy là về cầm vợt. Và tay lúc mọi người chuẩn bị thủ ấy thì mọi người nên để ở trước mặt như này. Cũng đừng nên để xa quá, mà cũng đừng nên để kiểu hạ thấp như này quá. Nên để chuẩn bị trước mặt như này. Lúc thủ thì mọi người cố gắng thủ ở cầu nó ở trước mặt như này. Chứ đừng để ở cầu đến sát người quá thì lúc đấy mình sẽ không xử lý được đâu. Khi mọi người đánh ở trước mặt nhá thì mọi người có thể đánh cao sâu ra đằng sau, đánh bỏ nhỏ lại hoặc đánh phản. Đấy. Còn khi mọi người ở gần quá như này ấy, thì mọi người sẽ rất khó xử lý, không thể nào mà đánh được các góc như mình mong muốn được cả. Đấy. Còn khi về lúc phát lực động tác trong quả thủ là như sau thì đây. Đầu tiên mọi người nó tương tự như quả vớt thôi, nhưng mà nó sẽ nhanh hơn. Đấy, thì mọi người cũng là đưa khuỷu tay ra trước này, đưa khuỷu tay ra đây và đánh. Lúc kết thúc mọi người cố gắng thả lỏng nhá. Khi mọi người mà cứng quá thì nó không ra lực đâu. Đây mọi người thả lỏng và đánh cầu ở trước mặt. Kết thúc lực bằng dùng cổ tay này. Cổ tay các bạn phải vẩy ra. Đưa, cố gắng phải co cái phần cẳng tay vào nhá. Co vẩy ra. Vẩy ra. Trong lúc thủ thì mọi người cố gắng là để mở cái nách này ra. Đây cái nách bên này mọi người mở ra như này để thủ. Thì nó phạm vi mọi người bao quát sẽ được nhiều hơn. Chứ mọi người mà khép như này ấy, mọi người khép cái tay vào như này thì đánh sẽ không đánh được. Nó đánh cái phạm vi nó bị bé quá nên mọi người cố gắng mở cái nách ra này thì mọi người sẽ đánh được. Nó rộng hơn. Mọi người muốn thủ quả cầu này ấy, cao sâu đằng sau hay còn gọi là quả bung ra đằng sau ấy thì 100% ấy là mọi người phải đánh ở trước mặt này. Còn khi mọi người mà bị sát người quá ấy, thì mọi người kiểu dùng lực mấy đi dùng, nó cầu chỉ có thể phản lại được thôi. Vì thế nhá, mọi người muốn đánh bung đằng sau thì chỉ có cách là mọi người đánh trước mặt như này và cố gắng đánh trước mặt. Đấy. Và những người đánh hay rồi ấy thì mọi người có thể dùng cái cổ tay này vẩy là đến đằng sau rồi. Còn những bạn nào mà mới tập chơi mà thủ chưa tốt ấy thì mình phải nên dùng cả cái cẳng tay này thì nó mới lên được. Và mình có một mẹo nữa cho các bạn nào mà mới tập ấy, muốn thủ được sâu đằng sau ấy thì mình sẽ kết hợp dùng cả cái thân mình của mình, cái thân người của mình nữa. Nó sẽ kết hợp như thế nào? Thì như lúc nãy là mình có dạy là đứng các thứ rồi. Thì đây mọi người đứng như này nhá. Bình thường người thủ tốt người ta sẽ như này là lên rồi. Các bạn chưa có đủ lực ấy thì các bạn sẽ thêm cái nhún người nữa sau. Có nghĩa là sao? Kết hợp hai cái cùng một lúc. Lên này, nhún người lên này. Đấy thì nó cầu nó mới lên được.
Đây, nhún lên này, nhún lên, nhún lên. Mình kết hợp thêm lực cả người mình nữa để thêm lực vào quả cầu cho nó bay đằng sau được cao sâu ra đằng sau. Đây, mình đứng ngang cho mọi người dễ hình dung nhá. Trụ này, lên này, lên này, lên này. Lúc thủ cầu này ấy, cái phán đoán của chúng ta cũng rất chi là quan trọng. Khi cầu bay đến ấy, thì mọi người phải phán đoán để cái điểm rơi của cầu làm sao nó đến thì mình sẽ thu vật về và mình vẩy lên. Chứ mọi người bị chậm quá ấy. Cầu đến rồi mọi người đây, cầu đến người rồi mà các bạn mới thu này thì các bạn sẽ không vẩy lên được. Vì thế làm sao mình cố gắng phán đoán được quả cầu đến cái điểm làm sao ở trước mặt mình ấy, thì mình sẽ thu vật về trước. Và khi quả cầu đến thì mình sẽ vẩy lên. Vừa rồi là các cái mẹo để thủ bung cao sâu ra đằng sau. Còn khi mọi người muốn thủ chặn, thủ bỏ nhỏ lại lưới ấy, hay là thủ phản ấy, thì mình khuyên mọi người có một cái vào cái trường hợp như nào thì mình lên đánh vào đấy. Có nghĩa là mọi người, cái mặt vợt của mọi người này nó ngang như này ấy, thì mọi người sẽ chặn và mọi người phản nó sẽ dễ hơn. Đây, mọi người ngang vật mặt ra nhá, mọi người chặn lại và phản thì lúc đấy quả cầu mọi người khống chế sang lưới ấy, nó sẽ dễ điều khiển hơn. Là mọi người mà để quả cầu đập cắm qua xuống dưới như này ấy, mà mọi người chặn lại hay phản lại ấy, thì nó rất khó điều khiển với quả cầu. Đấy là một cái mẹo của riêng mình đúc kết kinh nghiệm của cá nhân. Và đương nhiên trong thi đấu không thể nào mà mình có thể biết trước được là đối thủ đập cao như này để mình đánh ngang, hay là đối thủ đập sâu như này, thì đấy là tùy vào phản xạ của mọi người. Nhưng mà mình khuyên mọi người nhá, là đây, làm thế nào mọi người chặn cầu hay phản cầu ấy, thì luôn luôn sử dụng lúc cái mặt vợt mình ngang này, đánh sang và cầu nó sẽ ổn định hơn, chặn hay là phản. Và có một điều ai cũng hỏi mình là khi bị đập cầu vào phần này, phần nách này thì thủ như thế nào? Đấy, thì đầu tiên ấy, thì mọi người phải thả lỏng ra thì mới thủ được quả đấy. Đầu tiên mọi người cũng phải thả lỏng nhá, trong quả thủ thả lỏng. Có hai kiểu đỡ. Kiểu đầu tiên đấy là mọi người xoay vợt, mọi người đánh luôn như này, dùng thẳng cái mặt đang mặt ve nhá, mọi người không xoay mặt phải nữa, mọi người dùng thẳng mặt ve để mọi người đánh sang. Mọi người nhanh thì có thể phản, chậm thì mọi người có thể chặn bỏ nhỏ lại. Đấy, mọi người tay. Nhưng mà cái yêu cầu đấy là người mọi người phải thả lỏng, không thể nào mọi người đứng nguyên này, cầu sang mọi người đánh được như này đâu. Đấy, thì mọi người phải như này nhá, thả lỏng này, xuống này, người mọi người phải lùi theo hướng cầu. Ví dụ hướng cầu đập vào đây ấy, thì mọi người phải nghiêng theo hướng cầu để đánh như này, hoặc là đập chéo sang kia mọi người lùi xuống này để đánh, làm sao cho mặt vợt đó luôn luôn quả cầu nó ở bên phía này này. Đấy, đánh như này, mọi người phải dùng cái người mình dẻo nhá, để theo cái hướng cầu đi sang. Cách thứ hai là đây, mọi người sẽ đang đứng thủ như này đúng không? Thì mọi người sẽ hơi lùi cái chân phải này sang xuống bước, hơi lùi xuống để mở cho cái khoảng trống bên này nó nhiều hơn. Và mọi người sẽ đánh mặt như này. Đây, như này nha. Đấy, như này. Đập vào ve thì mọi người lùi xuống và vòng ra đánh luôn mặt trái. Đấy, như này. Lùi chân xuống đồng thời nhá, đồng nhất. Tay chân đồng nhất này. Tay chân đồng nhất.
Và vị trí đứng trong thủ đánh đôi thì nó đơn giản, hôm nay mình sẽ nói qua cho mọi người nhé. Là khi mọi người đứng ô bên phải thì chân trái hơi nhích trên một tí. Còn mọi người đứng ô bên trái thì chân phải đứng chếch lên một tí. Đấy. Tại vì sao? Khi mọi người đứng ô bên phải nhá, chân trái chếch lên thì cái phạm vi bao quát của mọi người ấy có thể đánh nó rộng hơn. Mọi người đánh đây, xoay bên phải, gạt chéo mọi người đi lên luôn được. Còn khi mọi người đứng chân phải lên trước như này ấy, thì nó bị cái ô bên này mọi người sẽ rất bị khó xoay sở. Mọi người phải đánh đây, nhưng mọi người đánh vào đây thì nó sẽ khóa. Đấy. Really going for the lines, these massive kills, and he had one just before and he missed it. And I think, you know, again we're talking a very fine line. Look at that. Tương tự như thế, khi ô bên trái thì mọi người sẽ đứng chân phải lên trước để mọi người có thể bao quát cái dọc biên này nhiều hơn. Và khi đập vào giữa thì có đồng đội mình đỡ hộ rồi. Tuy nhiên đấy thì không phải trong thi đấu lúc nào áp dụng như thế này. Có nghĩa là mọi người đứng chân nào trước cũng được, nó không hề sai. Đấy là do thói quen của từng người. Có người ứng ô bên này, người ta chỉ đứng bên chân trái lên trước, người ta vẫn thủ được, không hề sai. Nhưng mà thường ấy, trong cơ bản ấy, thì là ô bên phải ấy, thì chân trái lên trước, ô bên trái thì chân phải lên trước một tí. Như thế thì mình sẽ dễ xoay sở trong cái lúc thủ hơn. Và hơn nữa là khi mọi người, cái quả vớt của mình ấy, thì mình vớt ra đâu thì mình còn phán đoán bắt bài của đối thủ đập vào đâu nữa. Vì thế là nhiều lúc không nhất thiết phải đứng bên này. Ví dụ mọi người vớt ra đằng kia mà mọi người bắt bài đối thủ đập vào đây, không thể đập dọc biên được, vì cái quả đấy quả cầu rất tà, khó đập dọc biên. Thì nhiều lúc mọi người vớt đằng kia không hẳn phải đứng như này, mà khi mọi người vớt xong thì mọi người sẽ chuẩn bị như này luôn, để đối thủ đập vào đây thì mọi người có thể phản chéo hoặc là đánh chéo ra bên kia. Đấy là tùy trường hợp. Và một cái nữa là quả vớt mình đi đâu thì người mình xoay theo hướng đấy, đại khái là như thế. Ví dụ mọi người ô bên này nhá, mọi người vớt thẳng đấy, thì mọi người xoay xem, mọi người bắt dọc biên. Mọi người vớt chéo thì mọi người xoay bo vào giữa để theo hướng cầu. Tương tự như thế, bên này khi mọi người vớt thẳng thì mọi người sẽ bo hướng vào đây, mọi người bo về hướng bên này để bắt dọc biên. Giữa có đồng đội mình lo. Và khi mọi người vớt chéo bên này như thế thì mọi người sẽ hơi ôm vào giữa. Tại vì sao? Nhiều người hỏi ôm vào giữa này thì đối thủ đập chéo thì mình đỡ làm sao? Tại vì mọi người nguyên lý nhá, khi được cầu đập thẳng ở kia kìa thì khoảng cách nó ngắn, cầu nó sẽ mạnh. Còn khi cầu đập sang chéo này khoảng cách sẽ dài, cầu sẽ đi đến đoạn này ấy, thì nó sẽ bớt cái lực đi rồi. Nhưng mọi người cứ tưởng tượng mọi người vớt vào cầu giữa sân, đối thủ đập nó khác. Còn khi mọi người vớt vào cầu nó cuối sân ấy, thì đối thủ đập cái lực nó sẽ khác. Vì thế thường những cái quả chéo ấy, đập ấy, lực nó sẽ bị giảm đi rất nhiều. Vì thế chúng ta đỡ quả chéo thì mình sẽ có thêm thời gian để đỡ quả chéo. Vừa rồi là mình đã chia sẻ cho các bạn cách thủ cầu trong đánh đôi. Thì mình hy vọng những chia sẻ vừa rồi của mình sẽ giúp cho các bạn cải thiện được quả thủ. Và video tiếp theo, nếu các bạn thích như mình hướng dẫn động tác kỹ thuật hay chia sẻ các mẹo gì trong đánh cầu thì mọi người hãy comment bên dưới nhé. Và đừng quên like và chia sẻ video của mình. Hẹn gặp lại mọi người.